Bạn đang nghe từ kênh Tôi Đọc Sách. Bài thơ Người Đi Tìm Hình Của Nước của tác giả Chế Lan Viên, giọng đọc Thiên Khánh. Đất nước đẹp vô cùng nhưng bác phải ra đi, cho tôi làm sóng dưới con tàu đưa tiễn bác. Khi bờ bãi dần lui làng xóm khuất, bốn phía nhìn không bóng một hàng tre. Đêm xa nước đầu tiên ai nỡ ngủ, sóng vỗ dưới thân tàu đâu phải sóng quê hương. Trời từ đây chẳng xanh màu xứ sở, xa nước rồi càng hiểu nước đau thương. Lũ chúng ta ngủ trong giường chiếu hẹp, giấc mơ con đè nát cuộc đời con. Hạnh phúc đựng trong một tà áo đẹp, một mái nhà yên rủ bóng xuống tâm hồn. Trong cơn mơ không chống nổi một đêm dài, ta lại mặc cho mưa tuôn và gió thổi. Lòng ta thành con rối cho cuộc đời giật dây. Quanh hồ Gươm không ai bàn chuyện vua Lê, lòng ta đã thành rêu phong chuyện cũ. Hiểu sao hết những tấm lòng lãnh tụ, tìm đường đi cho dân tộc theo đi. Hiểu sao hết người đi tìm hình của nước, không phải hình một bài thơ đã tạc nên người, một góc quê hương nửa đời quen thuộc, hay một đấng vô hình sương khói xa xôi. Mà hình đất nước hoặc còn hoặc mất, sắc vàng nghìn xưa, sắc đỏ tương lai. Thế đi đứng của toàn dân tộc, một cách viên hoa cho 25 triệu con người. Có nhớ chăng hỡi gió rét thành ba lê, một viên gạch hồng bác chống lại cả một mùa băng giá. Và sương mù thành luân đôn ngươi có nhớ, giọt mồ hôi người nhỏ giữa đêm khuya. Đời bồi tàu lênh đênh theo sóng bể, người đi hỏi khắp bóng cờ châu Mỹ châu Phi. Những đất tự do, những trời nô lệ, những con đường cách mạng đang tìm đi. Đêm mơ nước, ngày thấy hình của nước, cây cỏ trong chiêm bao xanh sắc biếc quê nhà. Ăn một miếng ngon cũng đắng lòng vì tổ quốc, chẳng yên lòng khi ngắm một nhành hoa. Ngày mai dân ta sẽ sống sao đây, sông Hồng chảy về đâu và lịch sử bao giờ dài Trường Sơn bừng giấc ngủ. Cánh tay thần phù đồng sẽ vươn mây, rồi cờ sẽ ra sao, tiếng hát sẽ ra sao, nụ cười sẽ ra sao. Ơi độc lập, xanh biết mấy là trời xanh tổ quốc, khi tự do về chói ở trên đầu. Kìa mặt trời Nga bừng chói ở phương đông, cây cay đắng đã ra mùa quả ngọt, người cay đắng đã chia phần hạnh phúc, sao vàng bay theo liềm búa công nông. Luận cương đến bác Hồ và người đã khóc, lệ bác Hồ rơi trên chữ Lenin. Bốn bức tường im nghe bác lật từng trang sách gấp, tường bên ngoài đất nước đợi mong tin. Bác reo lên một mình như nói cùng dân tộc, cơm áo là đây, hạnh phúc đây rồi. Hình của Đảng lồng trong hình của nước, phút khóc đầu tiên là phút bác Hồ cười. Bác thấy dân ta bưng bát cơm mồ hôi nước mắt, ruộng theo trâu về lại với người cày, mỏ thiếc hầm than rừng vàng bể bạc, không còn người bỏ xác bên đường ray. Giặc nước đuổi xong rồi trời xanh thành tiếng hát, điện theo trăng vào phòng ngủ công nhân. Những kẻ quê mùa đã thành trí thức, tăm tối cần lao nay hóa những anh hùng. Nước Việt Nam nghìn năm Đinh Lý Trần Lê, thành nước Việt nhân dân trong mát suối. Mái rạ nghìn năm hồng thay sắc ngói, những đời thường cũng có bóng hoa che. Ôi, đường đến với Lenin là đường về tổ quốc. Tuyết Moscow sáng ấy lạnh trăm lần, trong tuyết trắng như đọng nhiều nước mắt. Lenin mất rồi nhưng bác chẳng dừng chân. Luận cương của Lenin theo người về quê Việt, biên giới còn xa nhưng bác thấy đã đến rồi.
kìa bóng bác đang hôn lên hòn đất, lắng nghe trong màu hồng, hình đất nước phôi thai.